Các bạn trẻ sẽ cùng chung tay nhau nhóm lên ngọn lửa tình yêu, chúc mừng cho hạnh phúc hôm nay và mãi mãi về sau. Cũng là mừng cho hạnh phúc đến đời, mừng cho hai bạn trọn đời thủy chung, chim tung cánh luôn tin mừng hạnh phúc, hoa hết cười đón ánh nắng bình minh. Quý vị đang được chứng kiến đôi uyên ương họ đang cùng tay trong tay nhau nhóm lên ngọn lửa tình yêu, và cái thứ gì chiếc bánh tình yêu thể hiện sự vuông tròn no đủ trong trắng của tình yêu hạnh phúc hôm nay và mãi mãi về sau. Xin mời đôi uyên ương hãy cùng chung tay nhau cắt những chiếc bánh ngọt tình yêu, chúc mừng cho hạnh phúc của mình.